王晨煽动其他斗皇竞争者一起去争夺寻找天山血潭的过程中，萧炎偶遇被围遭到岩浆深处的火焰蜥蜴人围困，范蠡在这里又将会获得何种机遇呢？ Thời gian qua đi, sau khi gặp lão sư của mình xong, Tiêu Viêm rất nhanh đã tỉnh táo lại. Hít sâu một hơi, áp chế sát ý đang ngùn ngụt trong lòng, bàn tay vốn đang nắm chặt của Tiêu Viêm cũng từ từ thả lỏng, trên miệng lẩm bẩm nói: "Lão sư, xin người hãy chờ con." Dứt lời, anh ấy liền hướng ánh mắt nhìn về phía xa, chậm rãi thu lại ánh nhìn. Tiêu Viêm hướng mắt xuống phía dưới thì thấy Kim Cốc và Kim Thạch tộc trưởng đã ở phía dưới đợi mình. Thanh âm hai người họ vang lên nói: "Chúc mừng Tiêu Viêm tiểu hữu thành công tiến vào đấu tông." Nghe vậy, Tiêu Viêm cũng chậm rãi lăng không tiến tới, thanh âm vang lên nói: "Đa tạ hai vị tiền bối." "Tiểu tử, người có thể ở dưới đáy huyết đàm hơn 2 tháng, lão phu cũng không phục." "Tại hạ đã ở dưới đó tu luyện hơn 2 tháng sao?" "Đúng vậy, đám người Phượng Thanh Nhi cùng vị bằng hữu của ngươi cũng đã sớm rời đi rồi. Tiêu Viêm tiểu hữu, hiện giờ ngươi đã thành công đột phá đấu hoàng, không biết..." "Kim Thạch tiền bối yên tâm, hỏa độc trên người ngài cứ giao cho tại hạ là được rồi. Muốn khu trừ Thiên Sơn hỏa độc cần có một ít dược liệu, đành phải phiền toái hai vị vậy." Dứt lời, Tiêu Viêm liền đưa ra cho Kim Cốc một tờ giấy ghi đầy đủ các loại dược liệu. Nhận lấy nó, Kim Cốc cười nói: "Không thành vấn đề, không thành vấn đề, ta sẽ lập tức đi thu thập dược liệu." Dứt lời, ông cũng liền rời đi. Nhìn Kim Cốc đi xa, Kim Thạch tộc trưởng nhìn Tiêu Viêm nói: "Tiêu Viêm tiểu hữu, nếu như có thể đem hỏa độc trong cơ thể ta khu trừ, ân tình này suốt đời ta cũng không quên. Vậy không biết tại hạ có thể hỏi Thạch tiền bối một việc hay không?" "Là chuyện gì?" "Không biết Kim Thạch tiền bối đã từng nghe nói về cổ tộc chưa?" "Cổ tộc sao? Tiêu Viêm tiểu hữu vì sao lại đột nhiên nhắc tới cổ tộc? Người có mâu thuẫn gì với họ sao?" "Tất nhiên là không, ta chỉ muốn nghe một ít tin tức mà thôi. Khắp Trung Châu này, cho dù hồn điện hay đan tháp cùng ma thú tam đại gia tộc cổ lão, đối với cổ tộc cũng cực kỳ kiêng kỵ. Tương truyền, cổ tộc là huyết mạch của đấu đế từ viễn cổ được di chuyển lại. Trong tộc, cường giả nhiều như vậy. Kim Thạch tiền bối có biết cổ tộc hiện ở nơi nào không?" "Bọn họ ở Đông vực Trung Châu, thế nhưng chân chính vẫn là ở tại cổ giới. Cổ giới này chính là do vị đại cường giả đạt tới đấu thánh của cổ tộc xây dựng. Về phần tiến nhập vào cổ giới như thế nào, ta cũng không biết." Nghe vậy, Tiêu Viêm khẽ gật đầu, hướng mắt về phía xa, anh ấy lẩm bẩm nói: "Trước tiên là cứu lão sư, sau đó sẽ đến cổ tộc, mà kệ bọn họ cường đại đến mức nào, cuối cùng cũng chỉ là nhân loại mà thôi." Thời gian qua đi, trong lúc hai người đang trao đổi thì Kim Cốc đã trở về. Ngay lập tức, ông liền mang theo dược liệu đưa cho Tiêu Viêm. Sau đó rất nhanh, Tiêu Viêm cũng liền đưa cho vị lão nhân kia một viên đan dược và uống vào. Làm xong, hai người cũng liền bắt tay vào quá trình khu trừ độc tố. Cứ thế, hai người ngồi yên lặng tại chỗ mặc cho thời gian trôi qua. Không lâu sau, Tiêu Viêm tỉnh táo lại, nhìn vị lão nhân kia, anh ấy nói: "Ngày mai tại hạ sẽ đi, đây là nước thuốc trừ độc cùng đan dược, dùng nó trong vòng 2 tháng nữa, hỏa độc trong cơ thể nhất định hoàn toàn được khu trừ. Tiêu Viêm tiểu huynh đệ, nếu sau này gặp phiền toái, có thể tới Thiên Mục Sơn tìm ta. Ở đây, cho là Phí Thiên cũng không dám đụng tới." Nghe vậy, Tiêu Viêm gật đầu, ngay sau đó, anh ấy liền hướng về phía hai vị lão nhân kia và đa tạ họ. Làm xong, Tiêu Viêm xoay người, anh ấy liền phóng người rời đi khỏi nơi này. Thời gian qua đi, không lâu sau, Tiêu Viêm đã xuất hiện ở tại đỉnh núi Phong Lôi Sơn, nơi Phong Lôi Đông Các tọa lạc. Nhìn về phía xa, Tiêu Viêm nhìn thấy nhiều con thuyền đang lơ lửng giữa không trung, nơi đây đã trở nên rất náo nhiệt. Không chậm trễ, Tiêu Viêm cũng liền lăng không và phóng người xuống bên dưới. Thời gian qua đi, Tiêu Viêm với chiếc mặt nạ cùng áo bào che kín người rất nhanh đã xuất hiện ở tại nơi kiểm tra phía cổng ra vào. Đảo mắt một lượt, bất chợt Tiêu Viêm nhìn thấy Phí Thiên thân hình đang lơ lửng giữa không trung. Xung quanh hắn, một đám đệ tử đang phóng ra lôi điện kết thành trận hình. Thấy thế, Tiêu Viêm khẽ kéo chiếc áo che mặt xuống và nhanh chóng đi qua. Đến khi vào vị trí trung tâm, chọn một chỗ trống, Tiêu Viêm cũng liền ngồi xuống. Không lâu sau, trong lúc Tiêu Viêm đang suy nghĩ thì phía xa, thân ảnh của Lôi Tôn Giả cùng Phượng Thanh Nhi cũng xuất hiện. Thấy vậy, mọi người không khỏi xôn xao. Bất chợt, thanh âm Lôi Tôn Giả dũng mãnh vang lên nói: "Kiếm Tôn Giả, lão gia hỏa ngươi lúc nào cũng tới sớm nhất." Theo thanh âm kia chấm dứt, từ trong hư không, một đạo thân ảnh đạp kiếm đi bên cạnh là Đường Ưng cũng chậm rãi bước ra. Nhìn thấy ông, mọi người liền nhận ra đây chính là Kiếm Tôn Giả. Thế nhưng ngay khi Kiếm Tôn Giả đi tới ghế ngồi thì một thanh âm vang lên nói: "Kiếm lão đầu vẫn giữ tính tình khó chịu như xưa, xem ra đối với trận tỉ thí năm đó vẫn còn ghi hận trong lòng đấy mà." Dứt lời, Hoàng Tuyến Tôn Giả dẫn theo Vương Trần cũng chậm rãi đi tới. Nghe vậy, Kiếm Tôn Giả cười nhẹ nói: "Năm đó lão phu vận khí kém một chút mới bại vào tay hắn, so với kẻ không chống đỡ nổi Phong Tôn Giả trăm hiệp cũng đã khá hơn không ít, người nói có phải không, Hoàng Tuyến Tôn Giả?" Lời vừa dứt, Kiếm Tôn Giả cũng ngẩng đầu đưa ánh mắt đục ngầu nhìn lên không trung vô tận. Nhất thời từ trên trời cao, một luồng ánh sáng chói mắt đột nhiên lóe lên, ở bên trong đó, thân ảnh của Phong Tôn Giả bên cạnh là Mộ Thanh Loan cũng chậm rãi lăng không tiến về phía trước. Nhìn ba vị tôn giả đã tề tựu trước đó, Phong Tôn Giả cũng liền hướng quyền chào hỏi.
Phía xa, nhìn Phong Tôn Giả xuất hiện, Tiêu Viêm tâm tình bất chợt dao động nhẹ, trên miệng lẩm bẩm nói, người này chính là Phong Tôn Giả sao? Theo ánh mắt của anh ấy nhìn về phía xa kia, sau vài lời chào hỏi, 4 vị tôn giả đã ngồi xuống vị trí trung tâm trước toàn trường. Sau đó, khi mọi người đã ổn định lại, Lôi Tôn Giả chậm rãi tiến lên, hai tay dang rộng, thanh âm vang lên nói: "Hôm nay, Phong Lôi Các ta tổ chức Tứ Phương Các đại hội, cảm tạ mọi người đã đến Lôi Sơn cổ vũ." Lần này, số người tham gia Tứ Phương Các đại hội, kể cả 4 đệ tử của Tứ Phương Các, có tổng cộng 53 người. Vẫn quy củ cũ, lấy hỗn chiến mà bắt đầu, đến khi nào cuối cùng ở lại giữa sân chỉ còn 8 người mới thôi. Bây giờ, tất cả người dự thi cùng tiến lên trường đấu đi. Thanh âm Lôi Tôn Giả vừa tắt, trên quảng trường liền vang vọng một trận tiếng động xé gió. Từng đạo thân ảnh trẻ tuổi thoáng hiện vào trường đấu, đồng loạt tản ra bốn phía quảng trường, như chăm chăm lẫn nhau duy trì cảnh giác. Những người này vừa xuất hiện, nhất thời khiến đại hội trở nên nóng bỏng. Tiếng hoan hô điếc tai nhức óc nhất tề ở Mỹ, giống như bài sơn đảo hải ở trên đỉnh núi vang vọng ra khắp nơi, cuồn cuộn lan ra tận chân trời, khiến ngay cả mây đen trên cao cũng vì vậy mà như sóng dậy. Trên đài cao, ba vị tôn giả thấy sự xuất hiện của Phượng Thanh Nhi, bọn họ cũng khẽ bàn tán một chút. Hiển nhiên, theo ánh mắt của bọn họ nhận định, người này cũng là nhân tài không nhỏ của Phong Lôi Các. Còn trên khán đài, Tiêu Viêm khẽ đảo mắt nhìn về đám người kia một lượt, nhíu mày nhìn một lúc, Tiêu Viêm lại rời mắt đi, chậm rãi quan sát khắp quảng trường. Bất chợt, trong số đám người kia, Tiêu Viêm nhìn thấy một người quen, đó chính là Lâm Diễm. Nhìn thấy người bạn của mình, Tiêu Viêm trên miệng khẽ cười nhẹ. Theo anh ấy nhìn lên, trên đài cao, Lôi Tôn Giả nhìn thấy giữa sân nhân số đầy đủ, thanh âm vang lên nói: "Nếu đã đông đủ, đại hội chính thức bắt đầu." Lời của ông vừa dứt, giữa sân đám người kia đã liền động thủ, một màn hỗn loạn diễn ra. Trong sân đấu, đấu khí giao nhau cùng với thanh âm đao kiếm đụng nhau chát chúa không ngừng vang lên. Dưới trường hợp hỗn loạn như thế thì không thể nắm chắc điều gì. Trước đó có một số người thực lực không yếu, nhưng bây giờ lại liên tục có người hộc máu mà ngậm ngùi rời trường đấu. Giữa sân quá mức hỗn loạn, đề phòng được phía trước lại phòng không được mặt sau, bốn phương tám hướng khắp nơi đều là địch nhân. Một cái sơ sẩy trúng phải ám chiêu sẽ là một kích chí mạng. Cái loại đại hội này, đao kiếm không có mắt, bị thương tổn chính là chuyện thường tình. Hỗn loạn kéo dài không đến 10 phút thời gian, liền có thêm hơn 10 người dự thi bản thân bị trọng thương, không thể không rời đi giữa sân. Dù sao nếu là lại tiếp tục lưu lại mà nói, chỉ sợ cũng không phải chỉ có trọng thương không thôi đâu. Nhìn Lâm Diễm, Tiêu Viêm thấy thân pháp của người bạn của mình, anh ấy hiểu chắc chắn trong thời gian vài năm vừa qua, người này đã có kỳ ngộ. Thế nhưng, đang trong lúc Tiêu Viêm chăm chú quan sát, anh ấy bất chợt phát hiện Lâm Diễm gặp phải nguy hiểm, dường như cái tên Vương Trần đã nhập tới anh ấy. Chỉ trong tích tắc, khi Lâm Diễm đang cùng một tên giao đấu thì ở phía sau, Vương Trần đã quỷ dị lao tới. Sau đó, đoàn đao trong tay hắn ta đã lao về phía Lâm Diễm và kề lên cổ anh ta. Thấy vậy, Lâm Diễm hô lớn nói: Ngừng, ta nhận thua." Tuy nhiên, Vương Trần ở phía sau vẫn không dừng lại, hắn ta định một đao đoạt mạng Lâm Diễm. Thế nhưng đúng vào lúc đó, Tiêu Viêm lại từ đâu xuất hiện một chưởng đánh bay Vương Trần ra, cây đao trong tay cũng liền chệch hướng. Sau đó, thân ảnh Tiêu Viêm đứng cạnh Lâm Diễm liền xuất hiện giữa sân đấu, thanh âm vang lên nói: "Ngươi, cái tên này không có việc gì làm tới chỗ này tham gia vào chuyện thị phi của người khác làm gì thế hả?" Nghe vậy, Lâm Diễm giật mình nhìn nam nhân kia mà không nói thành lời. Đến đây thì hết tập 102, thế nhưng liệu tập này sẽ còn tình huống gì đặc biệt? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!